chim quá trời chim luôn đó bà. Ở bên đó nó trời chuyển mưa mà chắc mưa lớn lắm á, mấy con này nó quá trời luôn nè. Thấy nó bay không? Bay đầy vô nè. Cái tốp bên kia nó di chuyển qua giữa đường rồi. Sao nó không gặp chung vô với nhau ta? Mưa tới mà mình còn đứng lại mình quay cho các bạn coi nè. Giờ mình phải chạy về thôi. Các bạn thấy không? Một bên là chuyển mưa đen hết luôn á. Nè, bên đây là chuyển mưa đen hết luôn nè. Có mấy con nó đang ở xa xa đó. Bên kia là trời đẹp luôn. Mây đen luôn á bạn. Quá trời đông.
Remix.